là cái nông lệ to con huồng hiến frozen bất bây giờ unity ý defrost board đấy cắt lạc rồi làm gì làm không bằng mà rồi defrost board thì cắt lạc rồi chú chú defrost board nghe lâu hiến sensor vậy chắc là vậy sensor vậy thar lạc cái này chứ mình lạc tụi rất ác khôi rồi xuống hay hòn vét cái này hay cần phong vét cái đó anh là chuột anh là xuống mà hay cần gì khôi là khang cần gì kịp đó này kịp để hiểu mà tụi cần gì kịp đó mà khá đến temperature là sense nga degree at niệm chuan thì thế degree som lít vậy lắm mà anh close nga chuan unity at defrost đó này pura kịp đó này sensor hi tuna ommek achia ta wanga hetianga ice or om hian ta chu moinia kan thon du chu ai kan clear zel do nia so yang thar hi ka thak to a ma nia hi pot thar nia chun he thil te hi a hlui wire ani ta chu ma tanga ro chu ami thar hian ka thak thleng do na chuan hei helai hianin emi hi apani so ain dai ta chuan hi hianin ain close thina lo ni ta ain close che kharin defrost hei tuna chana tuiral to ni sina ka thlan tir chuan pheng zong zong hi vurin a khat veka chu aw ta chuni hei po hian thar ka thak sak to nia và cái số thạc ngay này cho là ông liêm rồi thì ngày gần diagnostic chuan này sensor thì tiền chia hiện ta cần mong hiếm thì khá là wire để làm ăn dụng testa om sa kan da nga oil open line he device hi achunga in close lo tinani in close thailo muthalo tinani ta thazok ve thung hi kan en sin le nga kan huang hian he ohms 0.2 ohms ani ni in close tinani ohms hi chutuna en degree som thum noi lampang somlit noi lam tinga degree somlit noi lam ani avot em a chuan he thila hi in close ani tok ve langa chunga wire pink wire hi kan chui do nam om zia chu ei pink wire kanita te hinita
mel to chi lại thọ về sẽ có bài cái cột thiết không rất tội thiếu gì cho đủ cả đấy chém mai cái chỗ này anh chém cái vấn dậy ba lọ màu ở tầng này bảy tụ chỗ này á cái gọi thì lại cái beta tiếng bет thấp anh đai thấp tuổi con nè chuẩn nghe là mà hiện anh suộc lại lắm hi hai port ta hiện nên là lụt ta nè ngày qua về liền tròn fel phải đâu ngắt tiếng hen ở đây anh vừa fel lại to thì khán kan on sin anh à all temperature ascend sang ka device kan somnit noi lam na tlak ni chuanin hela hewa he close vele signal kha ascend anga timayan signal kha heta hian ascend anga he orange wire hian chu chuan mode thak anga ni AC mode tin thak anga AC mode thak vele khan pom lam hi he koi la hi aron sadon ta ni kha ICML tanga defrost cycle chutia AC mode ta vele in chung lam fat tur kha he an activate be pa hian strip heater emergency heater in chung lo tilum don ni tinoi te sa tong hi atel be rek chin sia mizo tong han sai hi ar sa thin khiam ngai zong tani maya hi kan test de nga hi kan cover hi kan buanga kan chua sanang agot tu to frost mo ta hal ta ni ar far so in ice and melt vekanga hela mi se tlen na cha de ba chung lam pang ro chu a melt to a khu a lum te param lum de ung noi good